lại cái đêm trong video của Hưng NhaTrang nha. Đây là rất là lâu rồi mới quay trở lại cái con đường này. Lần này thì mình đi chơi, với chỗ làm. Cách đây như là cũng 2-3 năm gì đó mình cũng có một lần đi tương tự như vậy. Thì hôm nay tiếp tục. Chung là cũng một thời gian rất là dài rồi chưa có đi bằng xe máy trên cái cung đường Đà Lạt này. Thì hôm nay rất là vui khi mà có cơ hội để mà quay trở lại.